Bạn đã nghe đến cụm từ blockchain bao giờ chưa? Blockchain hiện nay liệu có phải đang là xu hướng công nghệ mới được ứng dụng trong mọi lĩnh vực, không chỉ các tập đoàn lớn mà hiện đã có rất nhiều startup phát triển và ứng dụng công nghệ này trong các lĩnh vực tài chính, nông nghiệp, giáo dục đến sức khỏe. Nếu bạn tò mò muốn biết vì sao blockchain lại hot đến vậy, hãy ở lại cùng chúng tôi đến hết video. Chúng tôi sẽ cùng bạn giải mã blockchain là gì và những đặc điểm nổi bật của nó. Đầu tiên, ta tìm hiểu về khái niệm của nó. Hãy tách cụm từ blockchain ra làm hai từ riêng biệt để hiểu hơn về nghĩa của nó. Block chính là khối, chain là chuỗi. Hay nói một cách khác, blockchain chính là công nghệ chuỗi khối. Mỗi khối trong một blockchain bao gồm một hồ sơ ghi lại giao dịch trong một sổ cái phi tập trung. Kết hợp lại với nhau, các khối sẽ hình thành tạo nên một chuỗi trong một mạng ngang hàng. Trong mỗi khối lập phương, khi dữ liệu đã được mạng lưới chấp nhận thì sẽ không có cách nào thay đổi được. Blockchain được thiết kế để chống lại việc gian lận, thay đổi của dữ liệu. Công nghệ blockchain cho phép trao đổi tài sản và thực hiện giao dịch mà không cần có sự chứng kiến của người thứ ba hoặc sự tin tưởng. Hay nói một cách khác, blockchain chính là sự ra đời của nền tảng hợp đồng thông minh. Khi đã hiểu cơ bản về blockchain, ta hãy cùng đến với hành trình thay đổi và phát triển theo thời gian của công nghệ này. Với phiên bản đầu tiên của blockchain, tiền tệ và thanh toán, ứng dụng chính trong giai đoạn này là đồng tiền điện tử Bitcoin. Blockchain được ứng dụng nhằm hỗ trợ mọi giao dịch chuyển đổi tiền tệ và hệ thống thanh toán kỹ thuật số trong phạm vi tiền điện tử nói chung và Bitcoin nói riêng bằng các thuật toán về tiền tệ. Cụ thể, khi khách hàng muốn sử dụng Bitcoin để thanh toán dịch vụ hay hàng hóa, người dùng sẽ ra lệnh ghi chép và xác nhận giao dịch. Giao dịch sẽ được ghi lại một cách công khai thành những khối block được xếp vào chuỗi và được xác nhận bởi những người sử dụng Bitcoin khác. Tiếp nối phiên bản 1.0, ứng dụng công nghệ blockchain trong phiên bản 2.0 đã từng bước chiếm lĩnh thị trường tài chính, là điểm sáng trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng. Nền tảng công nghệ blockchain 2.0 ra đời với đại diện tiêu biểu là đồng Ethereum, ETH. Nếu Bitcoin của nền tảng blockchain 1.0 tạo ra các bản thiết kế, thì Ethereum xây nên những ngôi nhà. Ngôi nhà đó chính là các hợp đồng thông minh, Smart Contract. Việc thực hiện các hợp đồng này đã cho chúng ta cơ hội cắt giảm trung gian và cho phép tin tưởng vào thế giới kỹ thuật số hiện tại. Thị trường tài chính, ngân hàng đã ứng dụng, xử lý các tài sản bao gồm cổ phiếu, chi phiếu, nợ, quyền sở hữu và bất kỳ điều gì có liên quan đến thỏa thuận hay hợp đồng một cách minh bạch, công khai nhất. Đến với phiên bản 3.0, công nghệ blockchain đã có những tiến triển vượt trội hơn, kế thừa những tính năng của các phiên bản trước bao gồm trao đổi tài sản số trên Internet, đồng thời bổ sung, cải tiến một tính năng mới là DApp, Decentralized Application. Gọi là ứng dụng phi tập trung, tức chúng sẽ phân tán trên cả ứng dụng và được kích hoạt thực hiện nhiệm vụ cụ thể được chỉ định bởi người dùng. Công nghệ blockchain 3.0 nổi bật với DAG, Directed Acyclic Graph, đồ thị định hướng không tuần hoàn hay đồ thị trực tiếp không tuần hoàn. Hiểu một cách đơn giản, thông tin trên mạng lưới dựa trên DAG được truyền tải theo chu kỳ và chỉ đi theo một chiều nhằm đảm bảo các nút trong mạng lưới không được kết nối với bất kỳ nút nào trước đó. Do đó, cấu trúc DAG giúp tối đa hóa thời gian tạo khối. DAG được sử dụng trong Internet of Things, IoT, có khả năng xử lý 10.000 giao dịch mỗi giây. Ta vừa điểm qua về khái niệm và quá trình hình thành phát triển của blockchain thông qua 3 phiên bản. Giờ đây, ta sẽ đi sâu vào những đặc điểm nổi bật mà nó mang lại nhằm hiểu hơn vì sao blockchain đang được rất nhiều ngành ứng dụng đến thế. Nói về ưu điểm đầu tiên, theo như lý thuyết, công nghệ blockchain sẽ không thể nào bị làm giả hay bị phá hủy được, chúng sẽ chỉ biến mất hoàn toàn nếu như Internet bị tuyệt chủng trên toàn cầu. Để có thể giải mã được nó, chỉ có máy tính lượng tử mới làm được điều này. Chính vì khả năng không thể sửa chữa được mà blockchain có thêm cho mình một ưu điểm mới, đó là khả năng bất biến. Khi chúng ta nhập thông tin vào các khối block, các dữ liệu trong blockchain không thể sửa được và nó sẽ lưu trữ mãi theo thời gian. Để muốn sửa lại thông tin, điều duy nhất mà ta có thể làm được đó chính là bổ sung một khối block mới và điền thêm thông tin thay đổi. Ta sẽ mô tả cho đặc điểm này bằng một ví dụ như sau. Anh B đã hoàn thành việc bán miếng đất do mình sở hữu từ năm 1995 cho chị C. Để cập nhật lại thông tin về chủ sở hữu trên blockchain, ta cần bổ sung thêm một khối block mới ngay tại thời điểm năm 2021 về mảnh đất đó với thông tin người sở hữu hiện tại là chị C. Tiếp nối đặc điểm bất biến, ta sẽ sang đến ưu điểm tuyệt vời mà công nghệ blockchain có được. Nếu bạn lo lắng rằng liệu blockchain có đảm bảo thông tin của mình được an toàn và bảo mật hay không thì các bạn đừng lo. Các thông tin, dữ liệu trong blockchain luôn được bảo mật một cách an toàn tuyệt đối. Và cũng chính sự việc phải được thông qua tất cả người dùng còn lại mà blockchain lại có thêm một đặc điểm nổi trội, đó là mang tính minh bạch. Người tham gia trong blockchain đều có thể theo dõi dữ liệu blockchain và có thể thống kê toàn bộ lịch sử trên mỗi địa chỉ. Điểm nổi bật và cũng là tiên quyết nhất mà blockchain đang có đó chính là bản hợp đồng kỹ thuật số được nhúng vào đoạn Coexist Standard, ISTTT, cho phép chúng tự thực thi mà không cần đến bên thứ ba. Nó giúp ta giảm bớt đi nhân công, những thủ tục rườm rà, giảm bớt được việc lưu trữ giấy tờ, tránh tình trạng mất tài liệu, thông tin.
Ta lấy ví dụ về việc thực hiện hợp đồng mua bán đất của anh A và chị B, nếu không có công cụ blockchain, họ phải thông qua một bên trung gian là ngân hàng giúp họ thiết lập hợp đồng trao đổi việc mua bán. Việc này khiến họ phải chi một phần tiền cho bên môi giới này và tốn luôn cả thời gian của cả ba. Nhưng giờ đây, công nghệ blockchain giúp họ giải quyết công việc mà bên trung gian đó làm, cả hai sẽ tiết kiệm được thời gian cùng tiền bạc. Chúng ta vừa điểm qua khái niệm, những phiên bản cùng các đặc điểm nổi bật về công nghệ blockchain. Hy vọng rằng những thông tin này sẽ giúp mọi người hiểu rõ hơn về công nghệ này. Nếu các bạn có những câu hỏi cũng như quan tâm những chủ đề nào khác xung quanh công nghệ này thì đừng ngại bình luận bên dưới những ý tưởng của bạn nhé. Hãy tiếp tục theo dõi Blockchain Quốc để cùng thảo luận và đón xem những thông tin bổ ích, tin tức mới nhất, cơ hội nghề nghiệp hấp dẫn trong lĩnh vực công nghệ blockchain nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Blockchain work. Enhance your future.